Xin chào các anh, các chú và các bạn. Đây hôm nay em có một cái cặp máy giới thiệu cho mọi người. Ai quan tâm thì đúng nhu cầu sử dụng của mình thì hãy gọi cho em. Chỉ có một bộ thôi. Vì có một cái anh cũng theo dõi kênh của em và biết em có nhận chia sẻ lại những cái máy không dùng tới để cho những ai có nhu cầu dùng. Thì cái bộ này là tên là Rockwell vậy đó. Thì con thứ nhất là cái con vít. Cái bộ này là bộ 18V, gồm có hai máy, hai pin và một cái sạc zin. Vì cái máy này mà anh này gửi mình bán rất lâu mà chưa có dịp bán là bởi vì cái sạc zin của bộ này là 120V. Thì em không có cái để test cái cục sạc cũng như là test những cái cục pin nó có nhận sạc hay không đó, thì cho nên là em chưa có đăng được. Thì bữa nay thì em mua được một cái bộ chuyển nguồn từ 220 về 100 và 120 đó, vì bán đồ dùm mà cuối cùng mình cũng phải sắm sửa cho nó đủ đồ chơi. Thì cái máy này á, cái bộ vít này thì em thấy là nó bị hư cái công tắc đảo chiều này, nó không có tác dụng nữa. Thì anh này anh chế thành một cái công tắc đảo chiều ở đây. Và một cái nữa là thấy không có điều tốc, không có thắng. Đó, đầu vẫn còn rất chắc. Cái vít này không có điều tốc, không có thắng và cái công tắc đảo chiều nằm ở dưới này. Thì cái tay của mình nó nhỏ cho nên là cầm nó cũng không có bị vướng. Rồi, cái thứ hai nữa là cái pin. Cái cục pin này thì có một cục là zin của nó. Có một cục là zin. Như cục này nè là zin, nó còn cái màng lưới này. Và nó chỉ có 4 cell thôi. Có thể là dung lượng của nó không nhiều. Và một cục pin là đã được độ lại, tức là anh tự đóng lại nhưng mà vẫn xài cái mạch zin và vẫn nhận sạc zin đó, và cũng 4 cell. Đó, một bộ máy, một khoang này thì có 21 cấp trượt và một cấp khoan, tiếc là nó không có buốt, và 2 tốc độ. Cấp 5 thôi mà cũng khá mạnh rồi. Mình sẽ bắn dít thử cái con vít trước. Gạt lên là đi vô. Nhầm. Máy khá mạnh. Đó. Máy rất mạnh nha. Rồi, cái con khoan. Mình sẽ thử bắt vít của khoan. Mình sẽ để cấp mình sẽ để cấp 8 đi. Cũng vừa tới. Cấp 9 là chắc là vừa hết luôn á. Rồi. Đây là mới tốc chậm thôi, thử một cái tốc nhanh.
tông nhanh thì nó yếu hơn xíu. Rồi mình sẽ thử cục pin. Mọi người lưu ý là 120V nha. Hồi bữa mình lớn ngớ cắm mua một cái sạc của bãi về điện 100 mà cắm luôn 220, lấy ra nổ cái bùm luôn. Sáng đèn xanh. Cắm cục pin vô. Khi nhận sạc nó sẽ báo đèn đỏ. Rồi mình sẽ thử cục pin này. Đèn đỏ. Giật ra đèn xanh. Rồi đó. Điện 120 ha. Các bạn xem điện 120 ha. Chứ không phải là 220 nha. Mọi người lưu ý cái đó. Thì cắm vô nó nổ cầu chì, nó cũng hư mạch tùm lum ở trong đó đó. Thì một bộ máy Rockwell này 2 máy, một khoang một vít, 2 pin, một sạc là 1.900.000, chưa bao gồm phí vận chuyển và cũng không có bảo hành nha. Mọi người có nhu cầu thì điện thoại liền. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Mọi người hãy đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.